Chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình có nhận được một cái PC, một cái máy vi tính để bàn nha các bạn. Máy này là hiệu Dell. Khách yêu cầu là cài Win á. Thì sẵn cài Win. Ở đây mình làm cái clip mình hướng dẫn các bạn cách cài Windows 10 luôn nha các bạn. Mình sẽ cài lên cái PC này nha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo cái USB để cài Windows 10 nha các bạn. Các bạn mở bất kỳ trình duyệt nào mà trên cái PC của mình có Cốc, Firefox, Google Chrome. Đây mình mở trình duyệt Cốc nha các bạn. Sau khi mở trình duyệt, các bạn ở trên thanh address bar các bạn gõ vào cái địa chỉ giống như trên thanh address bar này nha các bạn. www.microsoft.com NUS software download Windows 10 nhé. Gõ cái địa chỉ này vào trong thanh address bar, các bạn bấm Enter. Đợi xíu nó sẽ ra cái trang chủ để mình tải cái bản Windows 10 ISO về trên máy vi tính nha các bạn. Đó, nó vào cái trang chủ download bản ISO, bản Windows 10 á, download Windows 10. Thì trên cái trang download này nó có hai cái mục. Cái mục thứ nhất là Update Now, là nó kêu mình update cái bản Windows 10. Nếu như cái máy mình nó có cái bản Windows 10 rồi, các bạn chọn cái mục này, nó sẽ cập nhật cái bản Windows 10 mới về máy nha các bạn. Mục thứ hai là Download Tool Now, là mình muốn cài mới cái bản Windows 10 á, mình sẽ chọn cái mục này. Ở đây mình tạo cái USB để cài Windows 10, cho nên mình click vào cái mục này nha các bạn. Mục Download Tool Now nè, click vào thì nó sẽ tải về ở dưới góc trái nè. Sau khi tải về á, các bạn click vào cái file mình vừa tải về nha, click vào. Bạn đợi tí xíu, nó báo lên Getting Field Thing Ready. Đợi nó tí xíu nha các bạn. Tiếp theo các bạn chọn cái nút Accept, chấp nhận nè. Nó hiện lên một cái option cho mình lựa chọn. Cái mục đầu tiên là Upgrade this PC Now. Nếu chọn vô cái mục đầu tiên nè, nó sẽ cập nhật cái phiên bản mới cho cái bản Windows hiện tại trên cái máy vi tính của mình. Còn ở cái lựa chọn thứ hai á, là tạo một cái installation media. Có thể các bạn dùng cái USB hoặc là cái DVD, hoặc là tạo ra một cái file ISO để mình cài cho một cái máy vi tính khác nha các bạn. Ở đây mình chọn cái mục thứ hai nha. Sau khi chọn cái dòng thứ hai nè, các bạn bấm Next. Mặc định của nó là mặc định là phiên bản tiếng Anh nè, language nè, ngôn ngữ tiếng Anh, phiên bản Windows 10 64 bit. Bạn muốn thay đổi cái thông số này á, các bạn check vào cái chỗ này nhé, chọn cái check nè, check. Khi check vào chỗ này nó sáng lên, mình lựa chọn được nè. Ví dụ như các bạn không muốn tiếng Anh, bạn muốn tiếng Hoa, tiếng Pháp, tiếng gì đó, các bạn chọn vào nha. Ở đây mình cài phiên bản tiếng Anh thì mình chọn tiếng Anh nha các bạn. Windows 10, mặc định nó là Windows 10. Bản 32 bit hoặc là 64 bit hoặc là cả hai. Đây mình chọn bản 64 bit nha các bạn. Khi chọn cái phiên bản với cái ngôn ngữ xong á, các bạn bấm vào Next. Tiếp tục nó đưa ra một cái sự lựa chọn, một cái option á. Thứ nhất là các bạn tạo cái USB cài Win
thẳng vào trong USB, hay là các bạn lưu ra cái file ISO. Sau đó từ cái file ISO này mình copy vào trong cái USB, hoặc là có thể sử dụng cái DVD. Ở đây mình sẽ lựa chọn thứ hai nha các bạn, tạo ra một cái file ISO lưu về trên máy. Thì sau đó mình sẽ dùng cái phần mềm mình tạo cái USB boot, copy cái file ISO này vào trong USB nha các bạn. Chọn cái mục thứ hai, Net. Sau khi Net, nó hỏi cái đường dẫn để lưu cái file ISO. Đó, ở đây mình lưu ngoài desktop nha các bạn. Mình đặt cái tên là Windows 10 nha. Windows 10 64 bit. Các bạn thích lưu ở đâu thì các bạn lựa chọn, CDE gì đó. Đây mình lưu ngoài màn hình desktop, mình chọn desktop nè. Rồi sau khi đặt tên và cái nơi để lưu trữ, mình bấm vào Save. Nó bắt đầu nó tải cái file ISO về máy nha các bạn. Project nó bắt đầu nó thực thi nè, chạy từ 1 cho tới 100%. Các bạn đợi tí xíu nha. Tiến trình này nó hơi lâu xíu, các bạn chịu khó đợi tí xíu nha các bạn. Đó, quá trình tải cái file ISO đã hoàn tất nha các bạn. Nó lưu về cái thư mục desktop nè. Các bạn bấm Finish. Giờ mình sẽ ra ngoài desktop mình kiểm tra cái file ISO nó tải về nha các bạn. Đây cái file ISO đây, nó vừa tải về á, Windows 10 64 bit. Dung lượng nó là 4,24 GB nha các bạn. Sau khi tải xong cái file Windows 10 64 bit ISO, các bạn mở tiếp trình duyệt lên nha. Bạn đánh vào google.com google.com hoặc là google.com.vn gì đó. Các bạn đánh vào, nó sẽ ra một cái ô tìm kiếm nè. Ở cái ô tìm kiếm này các bạn đánh vào tải Rufus nha các bạn. Rufus, tải Rufus. Đó, các bạn tìm cái link để các bạn tải. Thì thường mình tải cái link là download.com.vn nè. Click vào nha các bạn. Chọn tiếp tải về. Quảng cáo gì đó các bạn đóng lại nha. Đóng dấu X nè, đóng lại. Rồi nó ra một số cái link gợi ý. Đây mình chọn vào cái link chính nè để mình tải nè. Tải xuống. Đó, nó tải về bên góc trái nha các bạn. Giờ mình copy cái Rufus này ra ngoài desktop để mình để chung cái thư mục với cái file ISO luôn nha các bạn. Đó, mình cắt nó ra ngoài màn hình desktop nè. Đó, mình để chung với cái file Windows 10.ISO. Khi mình hoàn tất tải xong hai cái file này nè về, giờ mình sẽ cắm cái USB vào trong cái PC nha các bạn. Chỉ cần cái USB 8GB là các bạn có thể tạo được cái bộ cài Windows 10. Đây mình xài USB 16GB nha các bạn. Yêu cầu 8GB thôi. Đó, sau khi mình cắm cái USB vào trong cái PC thì nó sẽ xuất hiện một cái ổ USB 16GB nè, ổ Toshiba của mình nè nha các bạn. Giờ các bạn mở chương trình Rufus, mở lên nha. Open. Ở mục Device, các bạn chọn cái USB mà mình muốn tạo cái USB cài Win á. Nó có cái mũi tên check xuống nè.
bạn chọn đúng cái USB mà mình cần tạo cái USB cài Win nha. Ví dụ như trường hợp trong cái máy vi tính của bạn cắm rất nhiều USB, các bạn chú ý phải chọn chính xác nha các bạn. Bạn chọn sai là nó sẽ tí xíu lúc tạo USB á, nó format là sẽ bị mất dữ liệu. Chú ý cẩn thận nha. Do trong cái máy mình cắm có một cái USB cho nên nó hiện chỗ này lên một cái USB là Toshiba 16GB nè. Chú ý nha các bạn, mất dữ liệu á. Rồi cái phần boot selection, bạn chọn vô cái mục select, chọn cái file ISO mà mình mới tải về nha các bạn. Hồi nãy tải về mình để ở ngoài desktop, file Windows 10 64 bit ISO nè, chọn nha, open. Đó, chọn nó hiện lên đây nha các bạn. Ở cái phần partition nè, các bạn chú ý phần này nha, nó sẽ, các bạn lít mũi tên xuống á, nó sẽ sổ ra là MBR hoặc là GPT. Ở đây mình sẽ cài, mình chọn MBR nha các bạn. MBR tùy theo cái mainboard cái máy của mình đó, các bạn cài theo cái chuẩn gì thì các bạn chọn ở đây nha. Sử như các bạn chọn cài theo cái GPT thì các bạn chọn GPT UEFI á, còn MBR thì các bạn chọn vào MBR nhé, Master Boot Record. Ở cái phần này tí xíu vào cái phần cài đặt á, lúc mà khởi động vào máy để chọn cái chế độ boot mình sẽ hướng dẫn thêm các bạn nhé. Bây giờ các bạn chọn chỗ này, bạn chọn là MBR. Volume label, đặt cái tên của cái USB. Phần này không bắt buộc, các bạn để mặc định cũng được. Ở đây mình sẽ đặt cái tên đó là USB cài Win nha. USB cài Win 10. Sau khi thiết lập xong tất cả những cái thông số, các bạn bấm Start để bắt đầu tiến trình format USB và copy cái file ISO vào trong cái USB nha các bạn. Giờ mình bấm Start nha. Đó, nó báo nó warning nè, cảnh báo tất cả những cái dữ liệu trên cái USB 16GB này sẽ bị xóa sạch. Chắc cú nha, chắc cú là bấm OK, không thì cancel. Vậy cho nên lúc nãy mình có chú ý các bạn là chọn cho thật kỹ cái USB nha. Trường hợp trên cái máy mình có nhiều USB nè, chọn sai là khi tới bước này bấm OK là nó sẽ xóa sạch dữ liệu nha các bạn. Sau khi xác định chính xác cái USB á, các bạn bấm OK, nó bắt đầu cái tiến trình nó format, nó định dạng cái USB, đồng thời nó copy cái file Windows 10 64 bit ISO vào trong cái USB. Bạn đợi tí xíu nha. Quá trình này nó diễn ra hơi lâu xíu nha các bạn. Mình sẽ cắt bớt video để cho nó ngắn bớt nha. Quá trình tạo cái USB cài Win đã hoàn thành nha các bạn. Nó đã hoàn tất copy cái file ISO vào trong cái USB. Các bạn bấm vào nút Close để đóng chương trình lại nhé. Rồi sau khi đóng chương trình lại, các bạn vào trong My Computer. Các bạn mở cái USB cài Win nè, USB cài Win 10 nãy mình đặt nè. Kiểm tra nha. Tổng cộng là 4.28GB nha các bạn. 4.28GB thì các bạn sử dụng cái USB 8GB là đã có thể tạo được cái USB cài Win này nha các bạn. Ok. Trong cái USB cài Win này nó sẽ chứa những cái file hỗ trợ boot, những cái tập tin setup nè. Và mình sẽ dùng cái USB này mình cài Win nha các bạn. Cài Win vào cái máy của khách hàng đưa cho mình á, yêu cầu mình cài Win á. Ok. Thì có một số bạn trước khi tạo cái USB cài Win á còn phân vân và do dự là không biết nên tạo cái USB cài Win theo chuẩn là GPT hay là MBR. Các bạn không biết xác định là cái PC của mình nó định dạng theo cái chuẩn nào, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mà xác định được cái định dạng ổ đĩa cứng của mình
để mình tạo cái USB boot theo chuẩn GPT hay là MBR cho phù hợp nha các bạn. Đối với những cái máy mà Windows còn sử dụng được á, các bạn bấm vào cái nút Start nè, hoặc là các bạn bấm cái phím Windows trên bàn phím á. Đó, các bạn đánh vào CMD. Đánh vào CMD nha các bạn, để mở cái cửa sổ Command Room á. MS-DOS cũ hồi xưa nha các bạn. Đó, sau khi đánh vào CMD nó hiện ra cửa sổ màu đen nè, Command Room nè. Command Room là những cái cửa sổ mà mình đánh lệnh á, toàn là lệnh. Các bạn đánh vào cái lệnh Dispatch. Dispatch. Hai chữ Dispatch này nó sát vào nhau nha các bạn, nó không có khoảng trắng nha. Enter. Khi các bạn Enter á, thì nó ra tiếp cái dấu nhắc ở chỗ phần Dispatch nè, dấu nhắc. Các bạn đánh tiếp cái lệnh là list. List là danh sách, cắt ra khoảng trắng ra. List là ổ đĩa, danh sách ổ đĩa, nhớ có khoảng trắng ở giữa nha các bạn. Enter. Đó, thì những cái ổ đĩa trên cái máy mình nó sẽ list ra nè, một danh sách nè. Trường hợp này trong cái máy mình nó có 2 ổ đĩa. Ổ đĩa thứ nhất là disk 0 nè, 111 GB. Đó. Ổ đĩa thứ hai là disk 1, 465 GB. Thực ra là dung lượng thực tế của nó là ở dưới là 500 GB nè, ở trên là 120 GB nha các bạn. Các bạn nhìn thấy cái mục GPT nè. Nếu mà cái disk 0 và disk 1 nó chia theo định dạng GPT thì ở phần GPT này nè, nó sẽ chết cái dấu sao vào trong đây nha các bạn. Dấu sao tương ứng với disk 0 nè, nó sẽ chết cái dấu sao vào đây, nó báo hiệu là nó là GPT. Trường hợp này nó không có chết cái dấu sao ở đây, tức là nó không phải định dạng GPT nha. Tương tự cái disk 1 nè, cái phần GPT nó không có chết dấu sao vào, chứng tỏ là hai cái ổ cứng này nó không chia theo định dạng GPT nha. Và bạn muốn cài Win trên ổ 120 GB nè, thì bạn đã xác định là nó không phải là GPT thì nó sẽ là MBR, tức là Master Boot Record. Khi đó chia lúc mà tạo cái USB để cài Win á, các bạn ở cái mục mà chọn á, các bạn chọn cái MBR nha. Bạn chọn tương ứng MBR để mình cài cho cái máy này nha các bạn. Ok. Trường hợp mà cái bản Windows của bạn bị hư, không thể vào Win được, cho nên các bạn không thể vào Command Room để gõ cái lệnh Dispatch để xem partition là GPT hay là MBR á. Các bạn có thể vào trong BIOS nha các bạn. Khi máy khởi động á, bạn bấm phím chức năng để vào trong BIOS. Phím chức năng mình có ghi ở dưới phần bình luận á, các bạn tham khảo nha. Bảng phím chức năng cho từng dòng máy để vào trong BIOS setup á. Khi vào trong BIOS á, các bạn tìm tới cái mục boot nha. Tìm tới cái mục boot. Ở trong cái mục boot á, các bạn tìm tới cái boot list option. Bạn tìm tới cái mục boot list option nha các bạn. Mục mà chọn boot á, chọn cái chuẩn để boot. Các bạn tìm trong đó có cái phần là Legacy và UEFI hay không nha. Nếu nó chết vào Legacy thì partition tương ứng là MBR, định dạng theo kiểu MBR. Còn nếu nó chết vào UEFI, tương ứng của nó là GPT nha các bạn. Nhớ nha. Chọn Legacy thì partition tương ứng là MBR. Còn UEFI thì tương ứng là GPT. Đó, khi mình xác định được là nó chọn cái chuẩn nào thì khi tạo USB cài Win mình sẽ chọn tương ứng là GPT hay là MBR nha các bạn. Đó là hai cách mà mình hướng dẫn các bạn để quyết định trước khi tạo cái USB cài Win nha các bạn. Ok, còn khi các bạn vào trong BIOS, các bạn vào cái phần boot option á, các bạn không thấy cái mục UEFI thì mặc định
nó là chuẩn Legacy, partition là MBR nha các bạn. Ok, bây giờ các bạn cắm cái USB vào trong cái máy vi tính nha các bạn, cắm vào cổng USB á. Các bạn mở nút nguồn lên. Khi mở nút nguồn lên, các bạn bấm phím menu boot nha, phím để vào cái boot option á. Đây mình sử dụng cái máy Dell cho nên phím boot option là F12. Khi mình bấm F12 thì nó sẽ xuất hiện một cái menu boot như trên cái hình nha các bạn, trên video nè. Tùy theo dòng máy mà cái phím chức năng khác nhau. Mình có ghim cái bảng phím chức năng ở dưới phần bình luận, các bạn tham khảo nha. Khi mình bấm phím F12 để vào boot menu, nó hiện lên cái bảng boot option nè. Dòng đầu tiên là boot từ ổ cứng SSD, thứ hai là boot từ card mạng, thứ ba là boot từ USB, tư là boot từ CD, DVD hoặc là CD drive. Đây mình sẽ chọn boot từ USB nha các bạn. Cái dòng là USB Store Device á. Rồi sau khi chọn boot từ USB, bạn bấm Enter. Nó hiện lên bảng bấm phím bất kỳ để boot từ USB, bạn bấm Enter tiếp nha. Hoặc là bất kỳ cái phím nào trên bàn phím. Chú ý nha các bạn, khi khởi động máy lên, cắm USB vào và bấm phím boot menu để vào cái boot option á, chọn boot từ USB. Giờ nó bắt đầu nó vào trong chương trình cài đặt nha các bạn. Lên bảng Windows Setup á. Cái mặc định của nó là tiếng Anh nha các bạn. Các bạn để mặc định nha. Net. Chọn Install Now. Chọn cái mục I accept. Các bạn check vào nha. Đây là nó không check là mình check vào. Mình chọn. Tôi chấp nhận nè. Những cái chính sách gì mình không cần quan tâm nha các bạn. Nó dài lắm. Mình không thể đọc hết đâu. Mình có click vào I accept. Tiếp tục Next. Nó hiện lên tiếp hai cái mục cho mình lựa chọn. Mục thứ nhất là Upgrade. Upgrade là sao các bạn? Upgrade là khi mà cái máy vi tính của mình nó đã có sẵn bản Windows 10. Bạn chọn Upgrade là nó sẽ cập nhật phiên bản mới, bổ sung những cái file, những cái setting nè và những cái ứng dụng mới nè. Cái mục thứ hai là Custom, là mình sẽ cài đặt mới. Mình sẽ chọn mục thứ hai nha các bạn. Khi các bạn chọn mục thứ hai, nó sẽ vào cái bảng phân vùng. Nó sẽ hiện lên tất cả những cái ổ đĩa, những cái partition trên cái danh sách này nè. Chẳng hạn như ổ C. Ở đây ổ C là Windows nè, ổ D là dữ liệu nè. Nó sẽ có ổ thứ ba là ổ E, ổ F, ổ G gì nó nằm một lít đây nha các bạn, tùy theo máy nha. Ở đây máy mình nó có hai ổ C và ổ D. Giả sử như máy các bạn có ổ E, ổ F, ổ G thì nó sẽ lít tiếp ra ngoài tiếp theo nè. Thì mình chú ý nha, những cái ổ nào có dữ liệu thì mình sẽ không đụng tới. Mình chỉ có cài trên cái ổ Windows thôi, mình xác định chính xác cái ổ nào là ổ Windows nha các bạn. Chọn lộn là nó sẽ format mất dữ liệu á. Đó, ở đây mình sẽ cài lại cái bản Windows, cho mình chọn Windows nè. Trường hợp các bạn muốn cài mới thì các bạn click vào đây, các bạn bấm delete. Rồi click vào data, bấm delete, nó sẽ gom lại thành một ổ đĩa nha. Khi đó các bạn format, các bạn cài. Ở đây mình cài lại trên cái ổ Windows bị lỗi nè, mình chỉ cài lại trên đây thôi, không đụng tới ổ dữ liệu nha các bạn. Tất cả những cái gì quan trọng trên ổ C á, trước khi cài á, các bạn copy lại, các bạn chép qua ổ D hết nha. Khi cài lại Windows thì tất cả những dữ liệu, những cái phần mềm trên ổ C nó sẽ bị mất hết nha các bạn. Lưu ý nha, trước khi cài copy những cái dữ liệu, những cái gì trong document hoặc là trong download, những cái gì quan trọng á, bạn copy trên desktop vân vân, copy lại hết. Các bạn tạo một cái thư mục trên ổ D á, các bạn lưu vào. Rồi sau khi chọn cái ổ C nè, các bạn bấm format nha. Tất cả những cái dữ liệu chứa trên ổ C sẽ bị mất, bị lost nè, bị mất. Ok. Rồi sau khi format xong, các bạn bấm Next. Nó bắt đầu tiến hành nó copy những cái file vào trong ổ đĩa C, ổ đĩa mà mình mới format đó nha các bạn. Ok, sau khi copy tất cả những cái file vào trong ổ đĩa C á, nó sẽ khởi động lại cái PC nha các bạn. Lúc này mình sẽ rút cái USB ra khỏi cái PC nha.
Nhớ nha các bạn, khi nó copy xong những cái file nó khởi động lại thì các bạn rút cái USB ra khỏi cái PC, khỏi máy vi tính đó. Có những trường hợp các bạn không rút cái USB ra thì khi khởi động lại nó lại boot vào trong USB, và các bạn tiếp tục cài Win nữa, nó sẽ mất thời gian. Rút USB cho nó chạy thẳng vào chương trình cài đặt luôn nha các bạn. Đó, nó bắt đầu nó load Windows lên, setup những cái ứng dụng cần thiết, những cái setting vân vân. Bạn chờ tí xíu nha. Chọn Z tiếp nha các bạn. Z. Keyboard layout thường mặc định là US, chọn Z luôn nha các bạn. Second keyboard layout, cái layout thứ hai để mình dự phòng á, không cần nha các bạn. Skip. I don't have internet. Ok, xác nhận tôi không có internet. Advanced Security and Private, không cần thiết những cái này nha các bạn. Bấm Continue with Limit Setup. Các bạn chọn những cái này, các bạn connect now nè, nó sẽ rắc rối nè. Các bạn chọn bên đây nha. Continue with Limit nha các bạn. Ok, bây giờ mình đặt cái tên cho cái PC của mình nha. Mình đặt là PC nha. Bạn đặt tên gì không bắt buộc, tùy. Đặt xong các bạn nép password, bạn thích đặt password á, thì các bạn đặt. Khi nó khởi động vào Windows, cửa sổ login, các bạn đánh password vào, nó sẽ cho các bạn vào. Ở đây mình vào thẳng trong Windows luôn, cho nên mình bỏ qua cái password nha. Khi khởi động nó vào thẳng trong Windows luôn. Net Private Setting for your device, những cái chính sách do cái thiết bị. Rồi, accept luôn nha các bạn. Chấp nhận. Ở mục này các bạn chọn Not Now nha. Not Now. Rồi. Nó hai rồi nha các bạn, nó đã vào Win, nó xin chào mình rồi đó. Đó, nó báo Don't turn off your PC. Đừng có tắt máy. Nó đang thiết lập những cái chính sách, các bạn đừng có tắt máy nha, chờ nó vài phút nha các bạn. Nhớ nha, ở phần sau mình sẽ hướng dẫn chi tiết cái phần GPT và MBR nha các bạn. Cách vào và sự khác nhau giữa hai cái chuẩn và partition của hai chuẩn định dạng như thế nào nha. Bạn nhớ đăng ký kênh và chọn cái chuông á, bấm vào cái chuông á, để lần sau mình ra video là nó sẽ thông báo luôn cho các bạn nha các bạn. Ok, nó đã cài xong, bây giờ nó đã vô trong Windows rồi nha các bạn. Nó vào Win rồi. Cái chương trình browser mặc định của Microsoft nè, trình duyệt nè. Ok. Đó, các bạn chú ý nè, khi mình cài xong á, ngoài desktop nó không có cái gì hết. My Computer rồi những cái mục cơ bản của Windows nó không có nè. Giờ mình sẽ vào trong cái personal, vào cái mục thêm desktop icon nè, để mình show những cái icon nó bị mất ra nè nha các bạn. Đó, cho nó hiện lên cái computer, my computer nè, cho nó hiện lên control panel, network, hiện lên hết. Đó, không muốn hiện lên thì vô đây tắt nha. Đây mình vào đây mình lôi nó ra hết nha các bạn. Ok, apply. Ok, đó, lôi ra hết rồi đây. View, chế độ nhỏ. Ok. Thì cái phần quan trọng tiếp theo, cái phần này rất là quan trọng nha các bạn. Đó là driver. Khi các bạn cài bất kỳ cái PC nào thì các bạn phải giải quyết cho xong cái phần driver nha các bạn. Cái phần này rất là quan trọng. Không cài cái driver vào thì cái PC của mình coi như là nó không hoạt động hết cái công suất, hết cái hiệu suất của cái máy tính nha. Để kiểm tra cái máy mình nó đã nhận driver hay chưa thì các bạn vào trong cái phần My Computer nè. Ở đây nó là Disk PC nha các bạn. My Computer, Disk PC. Các bạn click phải vào, bạn chọn Manager, Manage nè, dòng thứ 3 nha, Manage. Khi vào Manage các bạn chọn xuống cái dòng Device Manager. Đó, nó list ra những cái phần cứng của cái máy nè. Những cái chấm than này là nó chưa nhận driver nha các bạn.
chưa nhận driver. Và cái mục các bạn chú ý cái mục rất là quan trọng, đó là display adapter. Đó, nó có cái mũi tên nè, click vào nó sổ ra. Khi nào các bạn cài Win lại hoặc là gót Win lại á, các bạn vào cái mục display adapter á, các bạn thấy click vào, các bạn thấy cái dòng này nó hiện lên nè, Microsoft Basic Display Adapter, tức là chưa nhận được cái driver card màn hình nha các bạn. Display Adapter là card màn hình. Click vào cái Display Adapter á, nó hiện lên Microsoft Basic Display Adapter. Basic tức là cái driver cơ bản thôi, không phải là cái driver chuẩn của cái card màn hình nha. Lưu ý nha, nó chưa nhận card màn hình nha các bạn. Tí xíu mình sẽ tải cái driver về, mình giải quyết cái card màn hình này nè. Cái thứ hai nữa là ở phần Order Device nè, hoặc là các bạn nhìn thấy trong cái bảng này nè, những cái mục nào mà nó chấm hỏi nè, hoặc là chấm than là chưa nhận driver nha các bạn. Chưa nhận driver hoặc là lỗi driver. Khi đó mình sẽ tải cái driver về, mình giải quyết những cái lỗi này nha các bạn. Giờ mình sẽ vào mình giải quyết cái phần driver nha các bạn. Bạn vào trong phần Device Manager nè. Đó, vào trong danh sách phần cứng. Nãy mình đã nói là ở phần Display Adapter nó nhận là Microsoft Basic Display Adapter nè, là cái driver cơ bản thôi, nó không phải là cái driver chính xác của cái card màn hình nha. Giờ mình click phải vào trong cái dòng này nè, mình chọn Update Driver nha các bạn. Các bạn nhớ là bản Windows 10 á thì nó cho phép mình click trực tiếp vào trong cái phần cứng á. Bạn chọn Update Driver luôn nha, update trực tiếp nha các bạn, với điều kiện là máy mình có kết nối internet nha. Đó, khi các bạn bấm vào Update Driver, nó sẽ hiện lên cái bảng là Search Automatic for Driver nè, nó sẽ tìm kiếm tự động. Click vào, tiến hành nó tải và nó cài cái driver vào trong cái PC của mình nha các bạn. Đó, nó bắt đầu tải về. Nhớ nha, trong bản Windows 10 thì các bạn click trực tiếp vào trong cái driver nào mà chưa nhận á, click trực tiếp vào và update, chọn Update Driver thì nó sẽ tự động nó download, nó tải về bản driver, nó cài luôn trên cái PC cho mình nha các bạn. Đó, khi nó cài lại cái driver card màn hình nó nhận á, thì cái màn hình nó chớp nó tắt tí xíu nha các bạn, này bắt đầu nó hiện lên. Bạn thấy là nó đã nhận ra cái card màn hình là Nvidia GeForce GT 730 nè. Này mới đúng là cái driver card màn hình nha các bạn. Ok, báo là Hey Successful Update do driver nè, đã cài đặt update cái driver card màn hình chính xác cho mình rồi nha các bạn. Cái dòng Basic Driver nó đổi thành là cái tên của card màn hình luôn nha các bạn. Rồi các bạn tìm kiếm những cái phần nào mà nó có chấm than là nó chưa có nhận nè, bạn cũng click vào, bạn chọn Update nha. Update Driver Search Automatic. Đó, khi các bạn Search Automatic thì có những cái nó update được thì nó sẽ tiến hành nó cài đặt cái driver. Những cái nào mà nó không update được thì nó báo cái lỗi như cái bảng này nha các bạn. Đó, báo cái lỗi. Thì những cái này là mình không thể update trực tiếp từ Windows 10 á. Mình sẽ chỉ các bạn một cách nữa để giải quyết những cái driver này. Và các bạn mở trình duyệt. Mở trình duyệt web nha, trình duyệt bất kỳ á. Rồi các bạn chọn ở mục tìm kiếm Google nè, các bạn đánh vào 3DB chip nha, 3DB chip, Enter. Chọn cái dòng đầu tiên là 3DB chip download nè. Đây các bạn chọn có nhiều cái link á, ở đây mình thường tải cái link đầu tiên á, 3DB chip download á. Click vào đây để cập nhật phiên bản mới, click vào, nó tải về bên góc trái nè các bạn. Sau khi nó tải về á, bạn click vào để mở nó lên nha. Yes. Những cái driver của cái PC của mình á, nó hiện lên cái bảng tất cả trên đây nè các bạn. Đó, cái dòng đầu tiên là CPU chip á, dòng thứ hai là motherboard chipset thuộc lòng nha, motherboard là chipset. Dòng kế tiếp là video card màn hình á. Hồi nãy card màn hình mình update trên trong cái Device Manager nó nhận rồi, cho nên bây giờ mình không có để ý tới cái dòng này nữa nha. Card âm thanh, card internet, có thể là card wifi nó hiện trong đây luôn nè. Rồi những cái phần phụ khác, ví dụ như Bluetooth, cổng PCI,
những cái driver cho chuẩn SATA, trình điều khiển, cảm ứng gì đó, tất cả nó nằm trong đây. Thì các bạn vào trong cái phần Device Manager, lúc nãy á, nó còn một cái phần chấm than á, nó chưa có nhận nè các bạn. Mình update cũng không được nha, update cũng không được. Bây giờ mình sẽ vào trong 3DB chip, mình sẽ tải về nha các bạn. Đó là PCI board, PCI series board. Giờ các bạn tải cái phần Intel Management Engine Interface, tải về nha. List đây thì nó hiện ra tương ứng đây nè. Đó, các bạn thấy không? List nó hiện tương ứng nè. Bạn list xuống hiện tương ứng, list tương ứng nè. Tải về nha các bạn. Cái list vào cái mục tương ứng đó, nó sẽ link tới một cái trang web. Trang web đó có cái mục download. Click vào download, nó tải về nha các bạn. Nó tải về đây nè. Đó, sau khi nó tải về open file. Open file để mình cài đặt cái software đó vào trong cái driver đó, vào trong cái PC nha các bạn. Net finish. Mình kiểm tra trong cái danh sách phần cứng nè. Những cái chấm than, cái basic driver nó đã nhận nè, những cái mục chấm than nó đã nhận hết rồi nha các bạn. Chú ý nha, khi các bạn vào trong cái phần danh sách phần cứng á, bạn click trực tiếp vào, các bạn tải về thì nó sẽ một số driver nó sẽ tải về được, còn một số không tải được. Khi đó mình sẽ dùng phần mềm mình tải cái 3DB chip về, tiếp tục mình vào những cái link click vào để mình tải về. Đó, như vậy là mình đã giải quyết xong những cái driver. Có một vấn đề cũng rất là quan trọng sau khi cài Windows nha các bạn, đó là cái vấn đề bản quyền. Thì sau khi cài xong Windows, các bạn vào kiểm tra xem cái bản Win của mình nó có đòi ACTI, nó có yêu cầu kích hoạt bản quyền hay không. Nếu nó yêu cầu kích hoạt bản quyền thì các bạn hãy tham khảo cái video hướng dẫn kích hoạt bản quyền Windows và Office ở trong cái phần video của mình nha. Mình có hướng dẫn cụ thể đó nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Nhớ bấm like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thank you.